khói lời. Anh phải lo cú lấy giang sang, em yên lòng trở lại tiên gian. Dạ đón đợi ngày mùa lá đồ, thì em mãi mãi sẽ là kẻ đợi chàng bên cầu tay bé con thân. Cảm gánh nhọc nhằn và chịu trách lìa tình cha con, xa còn năm tháng mỏi mòn, nhớ thương nghĩ đến đau lòng, ôm con yên giấc ngủ nồng, mà lòng giá xót. Chiều trong rộn ràng tiếng đưa người ra chiến trận, nhưng quân phất phu hoa hoàng đâu xa gì nàng. Em khép vòng khuya chờ người trở lại, trong ban ngày quạnh quẻ đơn xin nhớ ngày chia vôi. Lá đa rừng thu la rụng vàng, dù bước đều quang sang, cười lớn em nghe giờ tiếng biết, đừng để mi sầu rồi đấy lạc liễu dương quang sẽ gục đầu theo gió ngựa che vương bóng người đi trên mấy dòng quang. Tìm mong con thơ như đôi mắt lệ nhòn, tiếng nhạc kêu du sầu mùi quá dài thoảng đưa trước gió. Chàng có ngờ đó là hương tóc người yêu nơi miền quê cũ, mỗi mắt chờ ai muốn nhầm biên thùy. Kiều Viên, em vẫn lòng ở lại nuôi con, chờ ngày tái hộ trong niềm vui kim tăng. Kim Tùng ơi, có ai bây giờ là đồ thú sang,
lạnh buốt những ngày đầu đông rét mưa. Để chung rượu tiệc mời chàng uống cạn, để nơi chốn xa trường âm giả kẻ chính phu. Rồi đây khi cờ chiến bào nằm dưới ông sao đêm, chàng hơi đọc lại mấy dòng hoa xa trường quân mặc tiêu cổ lại chinh chiến kỳ nhân hồn kia trong trường thành dục nhà điểm giang sương hồ trăng ngàn dấu hoài nỗi còn ngàn dấu xanh ngát ra một màu tình chàng y thiên ý. Tại sao con không nghe lời cha con dặn mà lại đi bắt bớp với tên xa phu bằng tiền? Tên xa phu bằng tiền, ôi cha ngang như trò đời dấu bề lòng thế nhân. Chữ ân tình theo bước chài trôi xuôi, đã chôn lấp trong bụi mờ quá khứ. Thưa bà biết tên xa phu bằng tiền này là ai không? Ông đây là bà ơi, tôi là kẻ ra đi vào một mùa lá đầu, và có người thiếu phụ ôm con nhỏ lệ đứng bên cầu. Tôi là nạn nhân của một cuộc giật đổi sao dời, khi tôi trở lại đây thì vợ tôi thuộc về kẻ khác, còn con tôi cũng thuộc về ai? Nhìn nhau chăng không, tôi sợ đứa con thơ vô tội phải chịu khổ đau khi nó biết được người mẹ nó trong kiếp tròn yêu là một người đáng thâm tách. Rằng ông sợ con ông đau khổ nên ông không dám nhìn con, nhìn vợ. Đúng như thế bà. Thưa ông bà, bà ơi, vì tâm hồn đứa trẻ thơ trong sáng như viên ngọc bích, thì tôi tình chỉ xuống mấy sự đau buồn. Nhìn bóng dáng thân yêu hàm miệng sau bước rèm thương. Thưa bà, đêm từng lầu cao dòng xa, tiếng cười quen thuộc như xé nát tâm can. Tôi chạnh lòng thương xót cành dầu sao đông tan nát, mà như cách xa ngàn dặm quang xa. Kiều Phi Yên kìa, Kim Tùng chàng. Thưa bà, xin lỗi bà,
Kẻ này dám leo trượt vào đây và để thăm con nữ nhi. Và tôi cũng trông thấy được mặt cô. Xin bà tha thứ và cho phép tôi được ra đi. Khoan, hai khoan Kim Tùng ở. Thôi, tôi xin bà hãy nén đau thương. Ta đã về tương lai hạnh phúc của đứa con còn. Qua theo lá buồn nhiệt son em trong đời mỗi mòn rồi ai nghĩ xui mình gặp gỡ đây có người mẹ hiền hòa phải hy sinh một mối tình đầu để cho con sống giữa ngàn hoa cuộc tao vùng.